Mời bạn nam. Rồi đi bạn. Mời bạn nữ. Mời anh ngồi. Rồi, bây giờ chúng ta giới thiệu lớn lên cho hai bên cùng nghe, cùng cảm nhận nha. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu trước. Em là Lê Tuyết, năm Lê nay Tuyết. 25 tuổi và đang là nhân viên thiết kế kiến trúc nội thất. Quê em ở đâu? Dạ, quê gốc của em là ở Thanh Hóa. Mời chàng trai. Dạ, xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường và xin chào các bạn khán giả ạ. Em tên là Nguyễn Thành Toàn, năm nay 29 tuổi. Em làm nghề gì? Dạ, em là lập trình viên ạ, thiết kế và bảo trì website ạ. Nhưng mà quê ở đâu? Dạ, quê em là ở Khánh Hòa. Khánh Hòa. Bên kia ở Thanh Hóa, Hòa Hóa cũng được. Mình đã trải qua được bao nhiêu mối tình rồi? Dạ, chưa mối tình nào ạ. Hả? Chưa mối tình nào hết? Vâng ạ. Trời đất ơi. Ủa rồi nhìn đi làm chung rồi những bạn đồng nghiệp của em bộ họ không thấy đường hả? Dạ không ạ, tại một phần cũng do em, tại em chưa có nghĩ tới chuyện tình yêu nhiều. Rồi bây giờ mới bắt đầu đi tìm kiếm thì thấy cũng khá là khó trong cái việc giao tiếp, tại em khá là nhát. Em không tiếp xúc nhiều với mọi người. Không có xẹt điện với ai hết trơn luôn đó giờ hả? Dạ không. Trời đất Cái này ơi, coi cô- chừng coi lại nha. Lạ vậy? Nguy hiểm quá. Ai phụ nữ là cũng muốn có người đàn ông để chăm sóc, để tâm sự, để đi chơi chứ. Em cũng không biết sao nữa, nhưng mà em cứ thích độc lập một mình từ bé rồi nên cũng không có thể nào mà gọi là vượt mức tình yêu được. Nhưng bây giờ đã thích chưa? Bây giờ muốn chưa? Dạ chắc là muốn rồi ạ. Chà, đây cũng là một cô gái rất đặc biệt. Có vẻ bạn bên kia rất là rụt rè ha. Còn bạn bên đây rất là năng động. Này, nãy giờ nghe cười túng tím. Sao vậy? Nghe chưa có bạn hung kia trai nhau khoái quá hả? Dạ. Bạn bên trai bên đây có mấy mối tình rồi? Dạ, nhỏ lẻ thì đếm không hết ạ. Nhỏ lẻ không hết. Tại vì có nhiều lúc mình chơi với bạn bè hoặc là mình mến người ta một chút nhưng mà chỉ là dừng ở mến một chút thôi. Rồi. Nhưng mối tình nào sâu đậm? Có mối tình sâu đậm nhất là mối tình sinh viên, là em quen từ sinh viên cho đến đi ra trường làm được 4 năm. Do gia đình bên đó gọi về nhà á, là hai đứa cách xa nhau quá mà cũng lo công việc chưa ổn định này nọ nên mình mới chia tay. Thôi, bây giờ mình bỏ qua chuyện đó đi. Em sẽ hỏi cô gái kia thử xem cô gái cần người đàn ông như thế nào. Tuyết ơi, cho mình hỏi á là cái mẫu người bạn trai của bạn là phải như thế nào ạ? Anh em đi, không có bạn bè gì đây hết trơn á. Em ơi, cho anh hỏi mẫu người bạn trai của em như thế nào? Cao, hơi mũm mĩm một xíu cũng được. Em thì ít nói nên là cần bên cạnh em nói nhiều hơn một chút là được. Bên đây đủ nói nhiều được đó. Cao có cao luôn. Có điều gì em không thích ở người bạn trai không? Nói nhiều ạ. Em không thích con trai nói nhiều. Chỉ cần nói đủ em Nhiều nghe chuyện- thôi đúng không? Nhiều chuyện nữa. Ở bên đó có nhiều chuyện không? Dạ không chị ơi. Vậy bên đó thích mẫu bạn gái như thế nào? Dạ biết nấu ăn chị, dễ thương chị. Quá dễ thương. Mình không thích gì ở người phụ nữ. Ghen lung tung quá à. Bên đó có ghen không? Em không biết ạ. Ta chưa có yêu lần nào sao ta biết có ghen hay không? Không, mình phải thử nữa coi mình có người yêu mình ghen không chứ. Chuyện thì ghen được chắc là phải ghen rồi chứ ạ. Nếu không ghen thì cũng mất thương vị rồi. Đúng rồi. Đến xem cái người phụ nữ bên đây khó tính cỡ nào. Đặc biệt lắm, mà không ngộ có lắm chàng trai kìa. nào mà cua được hết trơn. Chào em. Sao mà khó dữ vậy em? Em không biết nữa. Em ngại giao tiếp với đàn ông hay sao? Hay là có nỗi buồn nào mình hận đàn ông mà cần giải tỏa không? Dạ không có nỗi buồn gì. Chưa có yêu ai đâu gì đâu hận. Một cái dấu ấn gì không tốt về người đàn ông á, có không? Dạ không. Chưa hôn lần nào luôn? Chưa. Em có tưởng tượng cái nụ hôn đầu tiên nó như thế nào không? Em chưa tưởng tượng bao giờ cả. Trời ơi, sao kỳ vậy ta? Biệt ha. Hình như cô gái này lạnh lùng quá. Ai cũng nói như vậy ạ. Dễ thương quá mà. Có khi nào em nằm đêm gác tay lên trán em suy nghĩ là tại sao mình như vậy không? Không ạ. Cũng không luôn. Có bao giờ em suy nghĩ là em sẽ lấy chồng không? Có ạ. Tưởng không nữa là mệt à. Có ai dám tỏ tình với em chưa? Dạ cũng nhiều ạ. Khi người ta tỏ tình với em câu gì là lãng mạn nhất em có nhớ không? Câu là bây giờ tao thích mày rồi mày không thích tao nữa. Trời ơi, Trời ơi, tỏ tình hèn vậy chi. sao được? Kỳ quá. Thí dụ như giờ có một người đàn ông tiến tới quỳ xuống chân em nói rằng em ơi, anh không thể sống thiếu em được, thì em nghĩ sao? Hơi sến một xíu ạ. Hơi sến, vậy mà cũng chê nữa. Thí dụ như có người tặng em một bó hoa hồng và người ta nói rằng là anh không thể thiếu em trong cuộc đời được, thì em nghĩ sao? Đơn giản như vậy có vẻ là hay hơn ở việc quỳ chân xuống dưới nói đấy ạ. Rồi vậy anh hiểu rồi, anh sẽ nói anh bên đây đơn giản, qua gặp ôm hôn luôn. Không bậy bậy. Tay chưa hôn Đơn lần giản nào, thôi. phải từ từ chứ. Cô khi thích đơn giản vậy thôi. Em có cái điểm nào em không thích ở người con trai không? Không thích bạn trai để móng tay dài, tóc dài. Tại sao? Tại vì em thấy không
không biết dùng gì từ gì nữa, nhưng mà em có nhìn được thấy không, dạ đúng rồi, không có thiện cảm. Hên quá. Đâu xòe cái tay ra coi. Cũng đúng đó chị ơi. Quá, mừng quá ha. Dạ. Cô này á, cổ dễ thương lắm. Dạ. Có điều như anh Linh nói đó, hơi lạnh lùng. Mà không biết cổ làm sao nữa, cổ không có xúc cảm gì với đàn ông hết trơn hết trọi á. Em nhắm em có chinh phục được cổ không? Dạ chắc được đó chị. Ráng nha. Dạ. Chị cũng mong em là mang đến nụ hôn đầu tiên cho cổ. Dạ. Thế em đã chuẩn bị gì cho cái máy ấm của mình sau này chưa? Dạ thì trước khi đến đây thì em cái vụ trước 2-3 năm để dành tiền sẵn rồi chị. À, trước đây 2-3 năm là để dành sẵn luôn rồi. Dạ. Ta có kế hoạch rõ ràng lắm rồi. Có ở dơ không? Dạ không gì. Thôi thì được rồi, cô này là cô chuộng sạch sẽ, gọn gàng. Dạ. Chị thấy em là mọi thứ là ok hết rồi đó. Quá ổn, Mà đàn không biết trai là hơi cô bị này ngon cô à. có rung động hay không đây nè. Trời Rồi. ơi. Được lắm đó em, coi được Bây thì giờ đẩy đi mình nha. hỏi ý người thân coi ý kiến người thân thế nào. Đầu tiên tôi muốn hỏi bên đàn gái. Đàn gái sao khó quá. Em là gì của bạn gái ấy vậy? Dạ chào chị Cát Tường, anh Quyền Linh. Em là em họ của chị. Hả? Tuyết ạ. Em có biết lý do tại sao mà bạn bên nó hơi khô khan, hơi khó khăn, hơi căng thẳng không em? Dạ chị em mê trai đẹp lắm. Mà trai đẹp thì yêu nhau hết rồi. Cho nên tới giờ chị vẫn ế. Sáng nay đi ra á, là chị quên cái mắt kiếng. Nên nói em là phải nhìn cho thiệt kỹ. Cái anh này thì em thấy anh này cũng cao, rồi hoạt ngôn, 29 tuổi mà nhìn trẻ hơn tuổi của mình. Em thấy anh này hợp với chị đó. Rồi cảm ơn em. Em đi với ai em? Dạ chị Hai ạ. Chị Hai thấy sao chị Hai? Dạ xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường. Thì ở nhà Toàn đã dặn em là chị Hai ơi chị Hai lên chị Hai ngó giùm em nè. Nếu như mà dễ thương á là đá nheo nha. Mà nãy giờ cũng canh đá quá trời mà không biết Toàn có thấy không? Trời ơi, dặn chị không chịu nhìn mặt chị. Chị Hai nói chị Hai đá đồng nheo có nghĩa là bạn này dễ thương lắm á Toàn à. Chân cũng dài giống chân Dễ em thương. nha. Bạn ấy nói bạn hơi khô khan thì chị nghĩ không phải đâu. Nhiều khi bạn nữ bạn chưa gặp đúng đối tượng. Nhưng mà Toàn thì chắc làm được. Còn làm không được nữa về hỏi chị Hai. Trời ơi, chị xuất sắc. Em chị thì rất là hiền lành, giống như có chế độ đó. Khi nào mà em cần bạn nói, em chỉ cần phát tín hiệu thôi, bạn sẽ nói đúng theo cái lưu lượng mà em mong muốn, chứ sẽ không có làm phiền em. Hồi nãy ở nhà chị cũng nói với Toàn rồi là nhất quyết chuyến này là đường nào cũng phải có bạn gái. Em thấy được không? Dạ. Chị là chị thấy được á, mà không biết hai đứa thấy được không? Rồi, cảm ơn chị gái. Rồi, bây giờ hai bên gặp mặt với nhau nha. Để xem em có phá được bức tường tình yêu băng giá này hay không. Kéo màn. Cô gái, cô hãy mở lòng ra, hãy cười thật tươi, hãy nhẹ nhàng và hãy đón lấy một hạnh phúc mới đang ở cận kề mình. Đừng bỏ lỡ cơ hội nhé. Tèn tén tèn tèn. Có món quà tặng em. Có thật ạ. Cảm ơn em nhiều. Nhìn kỹ cái tựa cuốn sách đi. Đọc lên cho mọi người nghe chứ. Tựa cuốn sách là Người đầu tiên trong danh sách. Đó. Chết cha. Vậy là danh sách chắc còn nữa. Rồi mở cái hộp coi có cái gì trong đó, hay là người đầu tiên trong cái hộp. Rất Wow. tay ạ. Vòng tay cầu hôn đó em à. Anh hỏi em đi chứ em. Thì lần đầu tiên gặp em á, anh thấy em rất là dễ thương. Anh thấy anh với em có rất là nhiều điểm chung á. Nên là giống như chị Hai nói là chuyến này là anh có bạn gái rồi đó. Em thấy anh có chiều cao của anh thì cũng khá là phù hợp với em, tại vì em cũng thích con trai cao. Em có yêu cầu gì nói với bạn trai đi. Anh có hay nhậu không ạ? Anh không biết nhậu. Nhưng mà trong lúc vui thì vẫn có thể nhậu được đúng không ạ? Đúng rồi, anh uống còn 2-3 chai là anh say rồi. Không sao đâu. Có gì Em uống uống phụ. được Vậy là em nhậu Em dữ uống lắm được hả? rồi. Không ạ, em chỉ sợ là nhiều người nhậu nhiều quá thôi ạ. Nếu mà lúc vui á, thì đi mà có em nữa thì anh uống xong rồi anh mệt quá thì em chở anh về. Em có thích xem phim không? Dạ có, Nhiều lúc anh hay đi coi phim một mình lắm. em cũng vậy. Ban đầu đi coi thì nó hơi ngượng ngượng tại vì ai cũng có cặp hết, mình ngồi một mình nó hơi ngượng. Được 5-6 lần cái là quen luôn. Giờ muốn đi mình nữa hả? Dạ không, giờ là có bạn gái là phải đi chung với bạn gái. Đó, kế hoạch tương lai đi, mình coi phim nữa. Anh muốn bỏ 3 triệu cuối trong cái chữ trong cuốn sách này được không? Anh muốn anh là người đầu tiên. Em hay đi con đường sách lắm. Lần đầu tiên em bước vào trong cái tiệm đầu tiên, em thấy cuốn sách này đầu tiên và em thấy tên của nó đầu tiên và em chọn ngày đó. Và anh là người đầu tiên em tặng. Vâng ạ. Thì tất nhiên nếu như mà được thì anh sẽ là người đầu tiên.
Nào, bạn trai hãy mở chiếc vòng ra và đeo cho cô gái ấy như là cuốn sách đầu tiên mà bạn gái tặng cho bạn vậy. Vòng tay này á, là anh mua từ Bali về với những cái tượng Phật á, sẽ mang lại cho em sự bảo vệ, hạnh phúc. Với lại thêm cái vòng này nữa, mong là trói được em. Được không chị? Được không chị? Được ha. Rất thẳng thắn. Mời hai bạn ngồi vào ghế và chuẩn bị bấm nút. Rồi, bây giờ chúng ta Đây, đặt tay để vào nút tay vào bấm. nút bấm đấy các bạn. Mình sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định người đầu tiên, chiếc vòng đầu tiên, để xem nụ hôn đầu tiên có xuất hiện hay không. Sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Nào, chúng ta hãy nắm tay đầu tiên đi bạn. Nắm chặt vào Toàn. Toàn thấy thế nào? Hồi hộp quá, cảm giác nó lăn lăn thì sao á. Nụ hôn đầu tiên bắt đầu. Không. Phải hôn đó. Thôi. Và Đúng vậy. hy vọng đây sẽ là một cái người cuối cùng trong cái danh sách của bạn. Danh sách chỉ có một, đầu tiên và mãi mãi. Mời Toàn. Thái quá trình Trúng rồi. chưa? Trúng chưa Toàn? Trúng. Trúng rồi hả? Thì cảm giác như thế nào em? Em thấy bạn nữ rung hơn em luôn. Rung mà có rung động gì chưa? Rớt tim ra ngoài luôn. Rớt tim ra ngoài luôn. Đây, chúc mừng hai em. Gửi tặng hai em nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Đây là vé xem phim của hệ thống Cinebox 212 Lý Chính Thắng gửi tặng các bạn. Đi xem phim nhé, hai bạn này rất thích xem phim. Nào, nắm tay chặt nào Toàn. Đừng buông tay cô ấy ra. Hãy tạo đưa cảm giác nhau. an toàn, hạnh phúc cho cô ấy. Mời các bạn. Đi xem phim, rất xứng đôi. Nếu như mà có tiến tới thì mình sẽ ở đâu anh? Trời ơi, đi du lịch khắp nơi em. Khách sạn. Trong cuộc đời mai mối của tôi bao nhiêu năm nay, sao tôi choáng váng quá vậy? Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời Hạ Màn. Mời bạn nữ ra sân khấu. Mời bạn nam. Mời đi Rồi, bạn. em giới thiệu về mình trước đi em. Em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Chào quý vị khán giả. Em Chào tên bạn. là Nguyễn Thị Kim Anh. Năm nay 26 tuổi. Em đang là nhân viên marketing cho đồ chơi Lego. Mình quê ở đâu? Dạ em người Sài Gòn. Mời bạn trai. Chào anh Quyền Linh, chào quý vị khán giả và chào chị Cát Tường. Em tên là Lê Tự Khang, năm nay em 31 tuổi. Em hiện tại đang làm việc tại thể thao bình dương.com, chuyên buôn bán các sản phẩm chính hãng về thể thao. Quê đâu bạn? Em quê Thanh Hóa. Hai bạn có thể nói chuyện với nhau đi. Em hiện tại ở Sài Gòn, em ở đâu vậy? Dạ em ở Bình Thạnh anh. Bình Thạnh với Lái Thiêu thì cũng 4-50 phút đi đấy. Anh quê ở Lấy Thiêu hả anh? Quê ở Thanh Hóa nhưng mà hiện tại anh đang sinh sống và làm việc ổn định tại Lái Thiêu. À. Em có hay lên Lái Thiêu chơi không? Dạ không anh. Trời ơi, Bên đây anh chưa biết mà. Lái Thiêu là đâu luôn, đang rất ngơ ngác. Em có thích thể thao không? Ảnh chơi thể thao quá trời kìa. Em chuyên bóng rổ, bóng chuyền, bóng ném, bi-a, bowling. Nói chung là những môn gì bằng tay thì em có thể chơi được hết. Trời ơi. Wow. Dạ anh trải qua mấy mối tình rồi anh? Anh mới có 3 mối tình thôi em. Còn em bao nhiêu? Dạ em có một mối tình. Cố gắng phấn đấu bằng anh. Là sao? Trời Sai đất ơi. sai gì đó chị? Sai Vậy là sai ông này gì thoát vậy luôn trời? rồi. Anh cho em hỏi là anh có biết hút thuốc không? Anh thuốc có, rượu bia có em, nhiều thứ xấu lắm. Nhưng nếu quen em thì biết đâu anh bỏ ngay. Anh có thích đi du lịch không? Anh thích nhiều cái lắm, đi du lịch là cái sở thích lớn nhất. Đi du lịch với em Khang thôi. ở Bình Dương là Khang ở với ai Khang? Dạ, em ở trong công ty luôn anh. Nữa lấy vợ về ở trong công ty luôn hả? Dạ, ra ngoài mình ở chứ anh. Em có chuẩn bị điều gì chưa? Chuẩn bị hết mọi thứ để lấy vợ, nhà thì chưa có. Ủa rồi mai mốt hai đứa mình nếu như mà có tiến tới thì mình sẽ ở đâu anh? Trời ơi, đi du lịch khắp nơi em. Khách sạn. Chuyện gì đi hỏi vợ mà rủ ở khách sạn trời. Trong cuộc đời mai mối của tôi bao nhiêu năm nay, sao tôi choáng váng quá vậy? Qua tôi coi cái mặt ông này coi. Ông giỡn hả? Lên đây ngồi kiếm vợ, lên đây giỡn hả? Trời em đang thiệt mà chị. Là chị. sao? Mà giờ tao hỏi nghiêm túc, lấy nhau ở đâu? Ở khách sạn là sao ông? Hiện tại thì nhà cửa thì em cũng chưa có đủ kinh phí để mua được. Thì sắp tới thì chắc chắn là sẽ có đủ kinh phí để mua.
Đó, Nếu mà cưới đàng nhau hoàng thì mới được. sẽ phải mua nhà chứ, cái đó là điều tất nhiên rồi chị. Đúng rồi. Anh về làm rể được không anh? Anh cũng chưa biết được, thôi nước đến đâu nhảy đến đó em. Em muốn một mẫu người bạn gái như thế nào? Thông minh, vui tính, xàm xàm một xíu, uống bia được càng tốt. Ủa là xàm chút xíu là sao? Xàm xàm mà vui vẻ đấy anh. Xàm như nãy giờ vậy đó hả? Nè mà cô này cũng có thích hút thuốc. Mà chị thấy em hút thuốc nhiều quá, cái môi thâm đen xì lì luôn rồi kìa. Bỏ thuốc bớt đi, hại sức khỏe. Được không? Dạ cũng đang cố gắng chị. Cái điều gì em không thích ở người phụ nữ? Nói nhiều. Em Không nói nhiều nói. lắm anh ơi. Không phải mình nói là mình nói vui vẻ, nói thông minh thôi, chứ đi làm về để kể cái này cái nọ cái lọ cái chai, nói trời trăng mây gió, nói cho xuyến cái miệng là không được. Khi ta bị ức chế trong công việc thì ta cũng muốn về chia sẻ với chồng chứ. Có nghĩa là chia sẻ một cách là nó thông minh hoặc là nó như thế nào đấy, chứ gặp ba cái bà chằn nói nhiều rồi nhiều chuyện cách việc lắm. Không nói nhiều sao xàm xàm, nãy mới nói thích người xàm xàm. Cái kiểu là xàm xàm mà nói là kể mà mình không muốn nghe đấy. Tôi thấy ông mới là xàm á, nãy giờ tôi thấy ông xàm lắm á. Ông hỏi vợ rồi ông nghiêm túc lại chút xíu chứ. Ông nói chuyện tình cảm mà ông cà rỡn ai mà dám mai mối cho ông. Nghiêm túc. Mình lớn người ta tới 5-6 tuổi lớn mình phải chững chạc, đồng ý không? Dạ, đồng ý. Không giỡn nữa nha. Dạ. Mình có cần làm dâu gì không em? Có ai trong đây đâu Không cần làm dâu, Rồi, làm vợ thì được. cũng xàm nữa. Được, cái này được. Cái này dễ thương mà. Nói chung á là mình nói chuyện vui nhưng mà cũng biết kềm chế chút xíu ha. Cô bên kia làm marketing là cô hơi bị giỏi đó nha. Qua tôi xem mặt để coi làm sao. Chào anh. Chào anh. Dễ thương quá. Nãy giờ em nghe em cảm nhận như thế nào về anh ấy? Em thấy hơi hoang mang tí. Không, đôi khi á, con người trứng á, mà mình chinh phục được á thì cũng giỏi đấy. Dạ. Nó tốt đấy bạn. Đôi khi ta nói ào ào chứ trong lòng ta không nghĩ gì trơn á. Anh nói thế thôi, anh nói cho vui rồi nói riết là nó quen đó. Dạ. Nhưng thật sự trong lòng anh không có nghĩ những cái điều đó đâu. Dạ. Anh gửi cho bạn ấy giúp em nha. Nói bạn ấy gửi liền tại chỗ. Mở cái hộp nhỏ trước nha. Hộp lớn mở sau ha. Hộp lớn của anh. Cảm ơn em. Hộp lớn bự hơn hộp nhỏ. Hộp bự lớn của anh ha. Dạ. Để hỏi cho mình thấy quà mừng quá. Em không thích người đàn ông như thế nào? Em không thích có tính đàn bà, hay tính toán. Mẫu người lý tưởng của em là ba em. Bạn ấy chỉ cần đạt 7/10 thì nghĩ là ok. Ba em thế nào? Em có thể nói sơ sơ về ba em? Không thuốc, biết rượu bia nhưng không uống nhiều. Trừ khi nào gặp đối tác hoặc là bạn bè thì mới xả da một tí. Đi đâu thì cũng sẽ có vợ có con, không bao giờ đi một mình. Không bao giờ mua sắm gì đó riêng tư cho mình. Cái gì cũng sẽ sắm cho gia đình. Ví dụ như mua tivi, tủ lạnh, nói chung là tất cả trang bị cho nhà. Đi làm về mà có mệt cách mấy thì cũng sẽ chở vợ con đi chơi một vòng. Nói chung là một người đàn ông của gia đình. Tuyệt vời. Quá lý tưởng. Dạ. Để xem anh này anh được mấy %. Cô gái ấy như vậy em cảm giác xem em có bao nhiêu %? Đáp ứng được ít nhất là trên 60%. Rất Tự tin nữa. Bây Mở giờ qua kia, mở qua. Hộp nhỏ nha anh. hộp nhỏ nha, hộp lớn của anh. Ta mở nhẹ nhàng xé dữ gì? Anh ơi, đó có câu hỏi đó anh. Mình trả lời đi anh. Hả? Đọc lớn lên em. Để thể hiện sự mạnh mẽ và dẻo dai của người đàn ông, hãy làm một hành động thể hiện điều đó. Vụ này tôi Làm quen đàng lắm. hoàng cho mọi người thấy Để đi, chị mọi người qua chứng chị minh. kiểm tra. Đứng lên. Vụ này Kiểm tra đi. Thấy mạnh rồi mẽ làm đấy. đi em. Chơi thể thao mà. Được. Khí thế cũng khí thế đấy. Mở tiếp đi coi cái gì trong đó nữa. Bạn có tài năng gì? Tài gì làm luôn. Tài nói xàm. Em thì thấy em chăm chỉ thôi chứ tài năng thì em Hát chưa hò biết gì đâu. không? Nhảy múa gì không? Hát cũng không biết hát lắm. Hát lại đi. Bây giờ hát được không ạ? Rồi hát đi. Rồi tôi về đây tôi ngồi tôi nghe. Tình yêu đó riêng cho em, một đời mãi không quên. Bài hát tặng em mối tình khát khao. Được. Rồi hát đấy rồi. Tiếp tục mở nữa. Tôi cũng hồi hộp theo dõi vụ gì nữa đây. Lấy ra cái gì vậy? Lại câu hỏi. Bây giờ mình thương thảo đi anh. Đọc nữa đây, đưa anh đọc. Không được, cái này không đọc được. Xong được. Bằng tài năng của bạn để thuyết phục anh Quyền Linh trao phần quà còn lại cho bạn. Vậy là quà này không phải của tôi.
Nãy giờ ổng Thú mừng hồn. hụt. Nãy giờ mừng trong bụng. Rồi đó, nói sao nói đi. Bây giờ là em mà không có món quà này là mất trắng luôn anh. Đấy. Mất gì? Ra về tay trắng đấy anh. Anh Linh hỗ trợ tạo điều kiện hỗ trợ em. Em muốn vợ lắm chưa? Muốn lắm rồi anh. Trong cuộc sống thì đôi khi mình phải vận dụng những cái sáng tạo, những cái năng động, những cái lanh lẹ của mình vào đúng chỗ. Nhiều khi mình vận dụng vào sai chỗ thì nó hoàn toàn lãnh hậu quả. Thôi, vì tình yêu của em, vì cô gái bên kia, anh trao món quà cho em. Hy vọng những điều may mắn hạnh phúc đến với em. Anh ơi, anh mở món quà đó ra luôn đi anh. Câu hỏi nữa. Có quà chưa? Lại là giấy bọc. Nãy giờ bị ăn hành nhiều quá này. Trời, mới có chút xíu mà hồi than rồi. Người ta thử cái độ kiên nhẫn của anh đấy. Cái hộp quà đó thì cái món quà lớn là của anh, còn cái hộp quà nhỏ đó là của anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Con gà đó là được xếp từ Lego và đem từ Đan Mạch về. Còn cái hộp không là của anh. Cái hộp kia là của chị Cát Tường, có quà trống, đừng có mở của người ta. Trong đó có 2 con, một con vịt Donald và một con vịt Donald nữ là của anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Một món quà dễ thương dành cho ông Mai bà mối nha. Dạ. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Sẵn tiện mình trò chuyện với chị gái luôn đi. Em là em gái ruột của chị Kim Anh. Thì em có vài điều nói về chị em. Chị em rất là độc lập. Chị hay dẫn cả nhà đi du lịch á. Thì nếu mà anh được nhà em mời đi du lịch thì anh có thể thu xếp đi du lịch với nhà em không? Được. Anh có thích giày không? Giày thì anh rất thích. Chị em rất là thích giày. Chị em chỉ mang sneaker. Chị em nói chung là rất là hấp người nên là cần một bạn trai cao hơn rất là nhiều. Và chị em hay nói nhiều và chị em về muốn có một người chia sẻ công việc này kia kia nọ. Ngày hôm nay chị gặp như vậy, ngày mai chị gặp như vậy thì anh có thể chia sẻ giúp chị được không? Nếu mà chia sẻ về công việc thì có thể chia sẻ đến sáng mai cũng được. Chị em, anh có thích một người con gái mạnh mẽ, cá tính và không biết make up không? Rất thích em. Cứ giản dị, bình thường, bình dân thôi. Chứ không sống ảo. Chị em vô công ty này thì rất là năng động nên là em cũng hy vọng là anh cũng năng động giống chị em ha. Năng động thôi chứ tăng động là không được. Không, chị em năng động thôi. Cảm ơn bạn rất nhiều. Thôi, ai đi với bạn? Nay em đi với chị gái. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, chào quý khán giả, chào em gái. Chị thấy là em gái rất là dễ thương. Bạn nam thì thấy cũng như anh chị nói là hơi xàm xàm, nhưng mà bạn đó được một cái là rất là chăm chỉ, con người rất là thật. Có sao nói vậy. Cũng như anh chị nói là bạn đó như không sắp xếp cái cách nói chuyện cho nó phù hợp với trong cái hoàn cảnh. Đó là khuyết điểm của bạn đó. Rồi, cảm ơn. Cảm ơn cả nhà nha. Bây giờ kéo màn lên. Bây giờ gặp nhau để chinh phục, để thể hiện chính mình. Bắt đầu. Em nói trước là em sẽ không biết nấu ăn. Mẹ em nấu ăn ngon lắm nên đa phần là mẹ nấu thôi. Anh thì có hay nhậu không? Thường xuyên hay nhậu rồi do tiếp khách, tiếp đối tác. Công việc của anh chủ yếu là đối nội đối ngoại là nhiều. Anh đi làm về mệt mà em đầu anh phải chở đi đây đi đó đi chơi. Tại vì em rất thích đi, em không thích ở nhà. Anh sở thích của anh cũng rất thích đi. Nếu ví dụ như cưới về mà em không nấu ăn được thì sẽ như thế nào? Trời, anh nấu dân nhậu mà em lo gì? Anh lại nấu đồ giỏi luôn hả? Anh thấy em cũng năng động, thông minh, xinh xắn, duyên dáng, mênh mang hồn hậu. Không biết có ấm áp hay không? Anh cũng dễ thương. Nói chung là cũng có một tí gì đó là của gia đình. Hồi nãy thấy cái bóng không à, nghe nó khác. Bây giờ gặp cái hình rồi, bạn cảm nhận sao? Được hơn chút. Hết thời gian. Bấm hay không bấm là quyền của các bạn. Bắt đầu. 1 2 3. Hết thời gian. Không ai bấm nút hết trơn vậy. Lý do? Em cần một người che chở em nhiều hơn, chịu đi chơi với em nhiều hơn tí. Bạn trai? Thôi nếu mà không hợp nhau thì chia tay sớm đỡ đau khổ. Cũng là một quan điểm. Anh có một lời khuyên cho bạn trai. Mình cũng lớn rồi, cần đặt câu chuyện đúng nơi, đúng chỗ. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Cũng chúc cho hai bạn sẽ sớm tìm được một nửa của mình. Cảm ơn hai bạn. Cảm ơn hai bạn.
Một câu chuyện đáng phải suy ngẫm. Chúng ta hãy rút kinh nghiệm từ những vấn đề này để có những cái buổi hẹn hò tốt hơn. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 15h20 Chủ nhật và 22h45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và quý vị có thể theo dõi lại chương trình trên cổng thông tin Love TV. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.